Trong vòng một tháng gần đây thì mình đã pass được 2 cái quỹ của FTMO cùng một lúc trong một khoảng thời gian là dưới 1 tháng. Tổng giá trị tài khoản mình được cấp đó là 400.000 đô. Thì ngày hôm nay thì nhận được lời mời của anh Minh thì lên đây ngồi chia sẻ với tất cả các bạn về cái hành trình của mình. Chào mừng các bạn quay trở lại với Em Invest, mình là Minh. Và trong tập này chúng ta lại quay trở lại với nhau ở trong series talk show có tên là Chai. Và trong tập lần này thì mình sẽ giới thiệu với các bạn một bạn trader rất là đặc biệt với cái năng lực của bạn ấy. Các bạn có biết là gì không? Bạn ấy đã pass qua được 2 quỹ FTMO cùng một lúc với cái số tiền được quỹ tài trợ lên đến là 8 tỷ đồng, một con số rất là lớn. Nhưng mà chưa hết cái khoảng thời gian bạn ấy pass qua được 2 quỹ đó với 2 cái vòng thi chỉ đến là dưới 20 ngày với con số rất là thuyết phục, đúng không? Và cái nhân vật ngày hôm nay là một nhân vật không phải mới nhưng mà mình sẽ giới thiệu lại cho các bạn. Và chào Sơn, thì rất là vui vì em đã dành thời gian tham gia cuộc phỏng vấn ngày hôm nay. Thì anh với em thì cũng đã biết nhau ở trong khoảng thời gian rất là lâu rồi. Và đầu tiên là một cái lời chúc mừng của anh là chúc mừng em một lần nữa vì em đã giành được những thành tích rất là lớn trong thời điểm hiện tại. 2 quỹ mà với số tiền là 8 tỷ đồng ở trong khoảng thời gian dưới 20 ngày là anh nghĩ một kết quả mà không phải là nhiều người cũng có thể làm được. Vậy thì trước hết thì em thể giới thiệu sơ qua một chút về bản thân của em để cho các bạn được biết được không? Em rất là cảm ơn vì cái lời chúc của anh. Và em cũng vừa mới nhận được cái mail của bên FTMO gửi xác minh rằng là em đã nhận được tài khoản live và đã đủ điều kiện để có thể là giao dịch trong thời gian tới. Và xin chào tất cả các bạn đang theo dõi video của Em Invest. Mình là Sơn. Thì chắc là các bạn cũng không hề xa lạ gì với mình vì mình cũng đã xuất hiện trên một vài video của anh Minh, cũng như là mình đang tham gia hỗ trợ cho phần kỹ thuật cũng như là tín hiệu ở bên Em Invest. Ở thời điểm hiện tại thì mình đang là một trader toàn thời gian, đã tham gia thị trường tài chính khoảng 8 năm. Hiện tại mình đang có 2 kênh YouTube, một kênh về chứng khoán là WeInvest. Và ở kênh này thì mình có tham gia vào phân tích thị trường này, cũng như là dự đoán các cái nhịp tăng giảm của chỉ số VNI, cũng như là phân tích các cái mã chứng khoán mà các bạn đang quan tâm. Kênh thứ hai của mình đó là kênh Em Invest Live. Trên kênh Em Invest Live này thì mình có gửi cho các bạn xem những cái nhận định về thị trường, cũng như là cái phương pháp giao dịch của mình ở trên kênh này, thì các bạn có thể theo dõi. Và ngày hôm nay thì mình xuất hiện ở trên video này. Chắc là các bạn cũng nhớ cái video trước của mình ở trên kênh Em Invest là mình có ngồi câu cá với anh Minh và có nói chuyện về thị trường chứng khoán Việt Nam. Nhưng ở thời điểm hiện tại thì chứng khoán Việt Nam đang hơi trùng xuống và mình đang chuyển dịch dần sang cái hướng là giao dịch quỹ và chờ đợi thị trường chứng khoán Việt Nam khởi sắc. Và ở thời điểm gần đây, trong vòng cụ thể là trong vòng một tháng gần đây thì mình đã pass được 2 cái quỹ của FTMO cùng một lúc trong một khoảng thời gian là dưới 1 tháng. Tổng giá trị tài khoản mình được cấp đó là 400.000 đô. Thì ngày hôm nay thì nhận được lời mời của anh Minh thì lên đây ngồi chia sẻ với tất cả các bạn về cái hành trình của mình đã tham gia giao dịch quỹ như thế nào này, và những cái kinh nghiệm chia sẻ. Thì thực ra là mình cũng đang có triển khai 1-2 cái quỹ khác, nhưng mà mình muốn chia sẻ với mọi người 2 cái quỹ gần đây mình pass gần nhất để mọi người có thể là có một cái nhìn khách quan hơn về cái vấn đề là chúng ta thi quỹ như thế nào này, pass kiểu gì và có những cái kinh nghiệm nào để các bạn có thể là học hỏi. Vậy thì câu hỏi của anh nghĩ cũng là câu hỏi của rất là nhiều bạn cũng muốn dành cho em. Đấy chính là tại sao em lại có một cái hướng ở trong thời điểm hiện tại em lại lựa chọn là thi quỹ? Thực ra thì mọi người cũng hiểu được rằng là tham gia thị trường tài chính ấy, thì chúng ta thấy rằng là có rất là nhiều mảng để chúng ta có thể tham gia giao dịch cũng như tham gia đầu tư. Thì có một cái vấn đề khá là lớn, đó là chúng ta thường là thiếu vốn và thiếu những cái bên cấp vốn để chúng ta có thể giao dịch. Thì tại sao em lại lựa chọn tham gia quỹ? Bởi vì bên quỹ FTMO như các bạn đã theo dõi một vài video của anh thì là một bên mà họ là một tổ chức quốc tế và họ cấp vốn cho những trader mà có cái năng lực có thể tham gia thị trường và có thể tạo ra lợi nhuận. Thì đây là một trong những cái yếu tố mà khiến cho em quyết định là tham gia đầu tư và tham gia giao dịch với các cái tài khoản của bên FTMO. Vậy thì nói một cách linh hoạt hơn thì tức là quỹ FTMO là cái nơi người ta kiểu chắp cánh cho những ước mơ của mình. Tức là với những cái bạn trader mà có kinh nghiệm để có kiến thức, nhưng mà cái phần vốn là một cái rào cản bạn ấy. Tức là có thể những cái bạn mới, đúng không? Thì FTMO là một cái nơi nó khá là tốt. Và ngoài ra thì nếu để có một cái sự so sánh giữa việc là em chơi quỹ với việc là một cái bạn ví dụ một cái bạn chơi quỹ đi với một cái bạn mà chơi cái tài khoản cá nhân của bạn ấy, thì nó có cái điểm khác biệt gì lớn và cái quỹ nó có cái ưu điểm gì hơn đối với một cái tài khoản cá nhân hay không? Theo em nghĩ thì cái đầu tiên mà chúng ta phải nhắc đến đó là cái lượng vốn rất lớn. Vậy là bên quỹ họ sẵn sàng có thể cấp cho chúng ta những cái tài khoản lên tới khoảng 1 triệu đô. Và bằng cái việc là chúng ta sẽ raise dần lên. Vậy là chúng ta sẽ vượt qua các vòng này, sau đó cầm những cái tài khoản mới, cái số tiền lớn, sau đó chúng ta chứng tỏ cái khả năng giao dịch. Và bên quỹ họ sẽ có thể là liên hệ với chúng ta và có thể đưa ra những cái
lời mời rằng là chúng ta có thể nâng cấp cái tài khoản lên. Thì em thấy rằng là cái đầu tiên, cái quan trọng đó là cái lượng vốn của mình có thể là một cái lượng vốn rất là lớn so với những cái tài khoản thông thường mà chúng ta cầm. Thì họ có thể cấp đến 1 triệu đô, thì em nghĩ rằng là đây là một con số khá là lớn để mà một cái người bình thường mà chúng ta có thể là sử dụng cái tài khoản RIA để giao dịch. Cái điều thứ hai đó là ở bên quỹ thì họ có những quy tắc, và em nghĩ rằng là những cái quy tắc này rất là quan trọng và nó làm cho cái kỷ luật của chúng ta tốt hơn. Em ví dụ như là không được âm quá 5% một ngày chẳng hạn, hoặc là không được âm quá 10% một tháng chẳng hạn. Thì đây là một trong những cái quy tắc mà em thấy rằng là nó khiến cho cái kỷ luật của chúng ta tăng lên rất là nhanh, và cái hiệu quả trong việc giao dịch nó cũng rất là tốt. Thêm một cái nữa đó là gì ạ? Cái vấn đề là cái lượng vốn mình bỏ ra ấy, và cái lượng vốn mà một bên các quỹ đầu tư họ bỏ ra cho mình ấy, thì chắc chắn là cái tâm lý giao dịch của mình nó sẽ tốt hơn rất là nhiều so với việc là chúng ta tự bỏ tiền túi ra để giao dịch. Vậy thì ở đây sau khi các bạn nghe cái câu trả lời của Sơn ấy, thì mình muốn nói rõ và mình muốn chúng ta rõ ràng trong cái câu chuyện này. Đấy chính là khi các bạn xem video này và chúng ta nhìn thấy con số rất là lớn, ví dụ con số được cấp quỹ khoảng 1 triệu đô, hoặc cái con số lên đến 8 tỷ, 9 tỷ, thậm chí là 10 tỷ số tiền cấp quỹ. Nhưng cái mục đích ấy, các bạn sẽ hiểu được đấy là để đạt đến kết quả thì nó phải trải qua hành trình nó rất là khó khăn và rất là vất vả. Chứ nó không chỉ đơn giản như là các bạn vào rồi các bạn xin nộp một cái đơn và họ sẽ sẵn sàng cấp cho các bạn những cái số tiền là 100.000 đô hoặc triệu đô. Thì đấy là điều không thể. Và một cái điều nữa mình vẫn luôn muốn nói với các bạn, đấy chính là cái thị trường là một cái nơi nó rất là rủi ro và rất là mạo hiểm. Và nếu các bạn không kinh nghiệm và các bạn không kiến thức ấy, thì dù các bạn đánh tài khoản cá nhân hay các bạn đánh tài khoản quỹ thì cái việc bạn mất tiền cái việc nó chắc chắn nó sẽ diễn ra. Rồi, cái câu hỏi tiếp theo của anh đi là cái cảm giác của em trong thời điểm hiện tại đi, là anh không muốn hỏi cảm giác là vui hay là buồn nhé, bởi vì chắc chắn là pass quỹ mình đã vui rồi đúng không? Anh muốn hỏi là cái sự trưởng thành của em sau một cái giai đoạn là mình tiếp xúc với rất là nhiều quỹ, đến cái thời điểm này thì khi mà nhìn lại em của giai đoạn trước đây thì em thấy là em đã có những khác biệt gì lớn lao? Em nghĩ là em phải nhấn mạnh bằng 2 từ, đó là sự ổn định. Bởi vì là nếu mà mọi người giao dịch nhiều ấy, mọi người sẽ hiểu là chúng ta có thể thắng lúc thua, lúc thắng nhiều lúc thắng ít, hoặc lúc thua nhiều lúc thua ít, nhưng mà cái sự ổn định ấy, nó luôn là cái quan trọng nhất. Và sau một khoảng thời gian em giao dịch rất là lâu rồi, rất là dài, hàng nhiều năm, em cứ thi hết quỹ này quỹ khác, đánh hết quỹ này quỹ khác, thì em nhận ra rằng là cái sự ổn định là cái sự thay đổi trong cái con người em rất là nhiều. Đương nhiên cái phương pháp thì em cũng hoàn thiện dần theo năm tháng, nhưng mà cái sự ổn định và cái tâm lý giao dịch của em ấy thì chắc chắn là nó không thể nào mà mình phủ nhận rằng là mình thay đổi dần hàng ngày khi mình tiếp xúc với các quỹ và mình giao dịch với các quỹ và làm việc với các cái bên khác, thay vì mình giao dịch với cái tài khoản cá nhân của mình. Tức là mình sẽ dần mình cảm thấy là mình chuyên nghiệp hơn. Đúng. Mình mạnh mẽ và mình cứng cáp hơn. Thế thì bây giờ mình còn những cái tình huống mình kiểu bị lo sợ hay mình bị FOMO hay là mình kiểu như hồi xưa nữa không? Thực ra em nghĩ là cũng có, bởi vì dù gì em cũng là con người, em không phải là máy móc, cho nên là nó cũng sẽ có những cái thời điểm mà em có thể là cái phương pháp của mình nó đang không phù hợp với thị trường chẳng hạn ấy, thì mình cũng sẽ có nhận được những cái giai đoạn sụt giảm tài khoản, nó khiến cho cái tâm lý của mình nó cũng gọi là nó hơi yếu một chút. Tuy nhiên thì nếu như mà mình vẫn giữ vững phương pháp này, quản trị vốn tốt, thì em nghĩ rằng đấy không phải là vấn đề quá lớn. Tuy nhiên thì chắc chắn là cũng sẽ có những cái giai đoạn mà chúng ta sẽ cảm thấy hơi chênh vênh, lúc nào cũng như vậy mà. Không sao, nhưng mà có áp lực thì mới có kim cương đúng không? Vậy thì bây giờ mình đi vào cái câu chuyện chính đi. Đấy là anh cũng tò mò là muốn xem cái tài khoản 200.000 của em, thì liệu rằng em thể chia sẻ cái matrix được không? Tức là cái lịch sử giao dịch rồi cái nhận xét của FTMO của em về cái tài khoản đấy để cho anh và các bạn được xem. Ok ạ, được ạ. Đây là em sẽ cho anh xem một cái vòng 1 và đây là vòng 2. Thì đây là đã báo hoàn thành hết rồi nhé. Thì chúng ta anh em mình sẽ xem và cho các bạn xem từ vòng 1 trước. Thì cái tài khoản cái này của em lúc đầu là cái 613 này, cái tài khoản 200.000. Đúng rồi. Và cái 220 này cũng là một cái tài khoản 200.000. Thì em sử dụng một cái hệ thống copy hai tài khoản với nhau và em chỉ cần đánh một tài khoản thôi. Thì cái này mình sẽ nói sau nhé. Mình sẽ là khi nào đến cái chỗ làm việc của em thì mình sẽ nói sau về vấn đề này, bởi vì là cái hệ thống copy của em thì nó cũng hơi rắc rối một chút và nó cũng sẽ liên quan đến các cái IP, cho nên là mình sẽ login ở cái chỗ phòng làm việc của em và anh sẽ đến đấy để chúng ta có thể cho các bạn xem. Tức là để cho nó an toàn cho người FTMO nó hỏi là đăng nhập ở nhiều nơi đúng không? Rồi, chính xác. Tức là anh hình dung cái này nhá, tức là em đánh một tài khoản và hai cái này nó bắt đầu cùng một ngày và nó sẽ kết thúc cùng một ngày. Chính xác. Thế bây giờ nhá, bây giờ mình có một cái suy nghĩ nó lớn lao hơn đi. Ví dụ bây giờ mình mua 100 tài khoản thì nó có được, liệu nó có được không? Đây chắc là cũng là câu hỏi của nhiều người. Anh em thì em thấy rằng là các bên quỹ họ sẽ có những cái quản lý riêng và họ sẽ có thể nhận ra được rằng là chúng ta
đang làm gì với các cái tài khoản của họ. Cộng thêm việc là họ sẽ soi IP là một này. Thêm nữa là cái lượng tài khoản và cái lượng vốn cho một định danh. Có nghĩa là một cá nhân ấy nó sẽ quy định là nhiều nhất là 400.000 đô. Cho nên là cái việc mà chúng ta lấy 100 tài khoản em nghĩ rằng là không hợp lý đâu. Đúng rồi. Ok ạ. Thì chúng ta sẽ cùng nhau vào xem thử nhá. Thì cái tài khoản đây là hai cái tài khoản mà em đã giao dịch và copy nhau. Thì như anh có thể nhìn thấy đây là nó không hề dễ một chút nào. Có nghĩa là em không hề đánh theo kiểu là một phát lên một lệnh pass luôn. Mà em đánh khá là chật với cái tài khoản 200.000 này. Thì đã có những lúc mà cái mức lỗ của em ở cái mức khá là sâu, âm khoảng gần 6% tài khoản. Đây, âm ở gần 6% tài khoản này, và em đã đưa về mức dương và sau đó là pass được cái mức là 10% lợi nhuận. Thì anh có thể thấy thêm ở các cái phần ở phía dưới này đây. Đây chính là các cái yêu cầu cũng như là các cái quy định của FTMO. Thì cái đầu tiên anh có thể nhìn thấy đây là cái kết quả giao dịch, cái số ngày tối thiểu này, và cái mức độ tối đa hàng ngày không được quá 5%. Thì mức đây đã có những lúc mà em âm đến mức khoảng tầm 4,48%. Cũng suýt soát là 5%. Suýt soát gần 5% này cũng khá là nguy hiểm. Và cái tổng âm của em đây, tổng âm của em nhiều nhất trong tháng đó là khoảng 6,62%, là khoảng âm 13.000. Có nghĩa là đang là 200.000 thì âm về khoảng 187.000. Đấy, thì âm khoảng gần 6%. Đây là một con số mà em nghĩ rằng là nếu mà nhiều người mà không có kinh nghiệm cũng như là không có cái kỹ năng tốt thì rất là run. Rất là run để đưa tài khoản về mức dương. Đấy, và thậm chí là pass. Và ở phía dưới này thì có thêm các phần account matrix này, thì mình có thể xem thêm nhé. Đây, account matrix này. Đây là các cái ngày bắt đầu này. Đây thì ở đây của em ấy thì cái tỷ lệ chiến thắng của em không cao lắm đâu, không cao lắm đâu, ở khoảng 44,93% thôi. Nhưng mà cái tỷ lệ RR của em khá là tốt, nó ở khoảng tầm 1,88. Đấy. Thì cái lợi nhuận trung bình của em là khoảng 1.905 đô và là khoản lỗ trung bình khoảng 1.000 đô thôi. Thì như các bạn đã biết rằng là thực tế câu chuyện là không phải cái tỷ lệ chiến thắng này nhá. Thì anh phải xem thêm một phần nữa, đó là sau khi em pass xong rồi ấy, thì em đánh thêm những cái lệnh để có thể đủ ngày giao dịch tối thiểu ấy. Đấy, thì có những cái ngày em đánh 0.01 chẳng hạn ấy, thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái tỷ lệ chiến thắng. Thì cái này mình sẽ xem ở vòng 2. Thì đây nó có thêm một cái kết quả giao dịch của các cái ngày ở dưới này. Đây có những cái ngày mà em thua rất là nhiều chứ không phải là thắng đâu, không phải là thắng liên tục đâu, thua rất là nhiều luôn. Nhưng cái khối lượng trung bình của em đánh là khoảng tầm 5 đến 10 lót, khoảng 5 đến 10 lót. Thì đây có thể xem thêm cái tài khoản này nữa. Đây mình xem thêm cái phần phân tích tài khoản này. Thì đây là cái khoản lỗ và khoản lãi trung bình này, lợi nhuận tối đa của em đạt được này. Trên một đây là trên một lệnh nhé. Một lệnh là khoảng 6.000 đô. Và mức lỗ tối đa nhiều nhất của em trên một lệnh là khoảng tầm 3.000, khoảng 3.300 đô. Thì đây là cái đây chính là cái đồ thị về cái khoản lỗ và khoản lãi trung bình. Và ở dưới này nó có cái tỷ lệ chiến thắng này, như mình vừa xem đúng không ạ? Tỷ lệ chiến thắng này, lợi nhuận trung bình này, hoặc khoản lỗ trung bình. Đây các lệnh mua và lệnh bán, thì lệnh bán của em nhiều hơn lệnh mua. Đây chính là cái đồ thị số dư tài khoản lệnh mua này, và đồ thị số dư tài khoản lệnh bán. Đây là đều có phân tích toàn bộ. Và đây là những cái ngày đây, những cái ngày mà em đã có những cái giao dịch và có những cái chiến thắng hay là thua. Ở đây nó cũng đều phân tích ra hết. Thứ hai là ngày tệ nhất. Đúng rồi. thường như mọi người thấy là thường thứ hai là những cái ngày mà thị trường nó chạy khá là nói chung là em thấy thị trường thứ hai nó chạy khá là không có quy luật. Và nhưng mà thực sự mọi người thấy là ngày xưa người ta hay có câu là gì, vạn sự khởi đầu nan, đúng không ạ? Thứ hai đánh cái âm luôn. Nó rất là buồn cười. Nhưng hôm sau lại gỡ lại được. Vâng, đúng ạ. Thì bây giờ mình xem thêm đi, là các bạn, anh nghĩ là các bạn sẽ tò mò là cái loại tài sản nào em giao dịch nhiều nhất. Tài khoản em giao dịch ở đây chủ yếu là vàng, tập trung 100% vào vàng. Chứ mình không có cặp tiền hay không chỉ số gì khác. 100% vào vàng hết. Đây thì mình sẽ xem sang cái vòng thứ hai. Đây là vòng xác minh. Thì cái vòng ở vòng 1 ấy, thì nếu như mà sau 30 ngày mà chúng ta chưa vượt qua được thì họ sẽ cấp lại một tài khoản mới. Mà nếu như điều kiện là chúng ta phải dương, tài khoản chúng ta vẫn là dương nhé. Và nếu như sau 30 ngày mà chúng ta dương trên 5% thì họ sẽ giới hạn thêm 15 ngày nữa để có thể là đánh pass được 10%. Thì đây là hai tài khoản được cấp ở vòng thứ hai sau khi em đã pass xong vòng 1. Thì cái yêu cầu của họ chỉ là 5% thôi, thay vì 10%. Và em thấy là bên FTMO là một trong những bên mà khá là uy tín, cũng như là cái quy định của họ em cảm thấy là nó ngặt nghèo hơn so với các bên khác. Tuy nhiên thì họ cũng có những cái khích lệ khá là lớn khi mà mình có những cái bước đỗ vòng 1 hay vòng 2 thì họ đều gửi mail để động viên chẳng hạn, hoặc là họ sẽ có những cái hứa hẹn gì đấy cho mình, ví dụ như là nếu như bạn pass được qua vòng 1 và vòng 2 thì chúng tôi sẽ cấp cho các bạn các tài khoản như này chẳng hạn, hoặc là bạn có thể nâng tài khoản lên tầm bao nhiêu tiền. Thì em thấy đấy là một trong những cái động viên khá là tốt.
Thì đây chúng ta sẽ cùng nhau xem lịch sử của cái tài khoản ở vòng 2. Thì như vòng 2 thì em lại đánh nó hơi trơn tru hơn. Vì có lẽ là do là cái phần trăm nó không yêu cầu quá lớn, cho nên là em đánh em cảm thấy là trơn tru hơn. Và ngày hôm nay là cũng là ngày thứ 10 luôn, đủ ngày thứ 10 để nhận được cái tài khoản giao dịch. Và đây cái kết quả như anh có thể nhìn thấy thì cái mức lỗ tối đa hàng ngày của em là có rơi khoảng tầm 2,5%. Đấy thì cái ngày tệ nhất là âm khoảng 2,5%. Và cái kết quả âm nhiều nhất của em lúc nhiều nhất trên tổng tài khoản là âm khoảng 1,12% thôi. Thì ở vòng 2 này do tại sao lại như vậy thì em đánh khá là nót, đánh kiểu mình đánh tâm lý của mình nó cẩn thận hơn. Thì đây là một trong những cái em đánh giá là nó cũng sẽ làm cho các cái khả năng giao dịch của mình tốt hơn rất là nhiều, vì cái quy định các quỹ họ đưa ra thì làm cho vô tình làm cho mình cảm mình đánh chắc hơn rất là nhiều. Thì ở đây là anh có thể xem thêm cái tỷ lệ chiến thắng của em ở vòng 2 này nó tốt hơn rất là nhiều so với vòng 1. Thì nâng lên mức là khoảng tầm 50%, nhưng cái tỷ lệ RR của em là khoảng 1,73. Đấy. Thì tỷ lệ lợi nhuận trung bình là khoảng 900 đô và khoản lỗ trung bình khoảng tầm 500 đô thôi. Đấy. Thì mọi người có thể nhìn thấy là gì, lại chúng ta đừng có quá tập trung vào phương pháp, đừng quá tập trung vào. Đôi khi cái quản lý vốn và cái tỷ lệ RR mới là cái quan trọng. Mọi người có thể nhìn thấy nha, mình có 50% thôi nhưng mình vẫn có thể pass qua được quỹ ở vòng 2. Thì mọi người chứng tỏ là chúng ta nếu như chúng ta cứ tập trung quá nhiều vào phương pháp thì cũng không hẳn là một cái tốt, mà cái quản lý vốn và cái làm sao chúng ta có thể gồng lệnh dài càng tốt ấy, thì đấy mới là cái quan trọng. Thì mọi người có thể tưởng tượng rằng là giả sử như chúng ta thắng 9 lệnh đi, nhưng mà chúng ta đánh 10 lệnh, thắng 9 lệnh, mà cái lệnh cuối chúng ta thua, chúng ta cháy toàn bộ tài khoản thì chúng ta thắng 9 lệnh chẳng để làm gì cả. Mặc dù tỷ lệ chiến thắng của chúng ta là 90%, đúng không ạ? Đấy, thì anh có thể nhìn thấy rằng là đây là một cái lịch sử giao dịch quỹ này là một trong những cái mà các bạn có thể đánh giá được cái vấn đề đấy tốt nhất. Mặc dù mình pass đó nhưng cái tỷ lệ thắng của mình cũng không quá cao. Đấy. Thì ở đây anh có thể thấy các cái tài sản ở vòng 2 này em giao dịch vẫn chủ yếu tập trung vào vàng thôi, không có gì khác ngoài vàng. Vì như các bạn đã thấy rằng là vàng là một cái tài sản mà chúng ta dịch nhiều và nó khá là biến động, cũng như là tìm kiếm lợi nhuận rất là nhanh, nhưng mà phương pháp giao dịch áp dụng vào cũng rất là tốt, cho nên là em chỉ tập trung vào vàng thôi. Đây cũng là một số cái khác nữa liên quan đến khối lượng này. Thì chủ yếu là em giao dịch ở cái mức khoảng tầm 2 đến 3 lót thôi, 2 đến 3 lót thôi. Đấy, 2-3 lót ở vòng 2 thôi, bởi vì cái lợi nhuận họ yêu cầu không quá lớn, cũng như là mình cần phải đánh cẩn thận hơn. Bởi vì cái vòng này cần cái sự an toàn, đúng không? Nhưng mà nói gì thì nói là vòng 1 hay vòng 2 là mình vẫn, thứ nhất là kiến thức là chắc chắn rồi, nhưng mà mình vẫn phải có một cái chiến thuật đi. Mình gọi cái chiến thuật giống kiểu bóng đá, mình có cái chiến thuật là trước khi ra trận mình biết tiêu chí của nó là gì để mình có một chiến thuật cụ thể, chứ không vòng 2 mình không phải là mình đánh như cái vòng 1 là mình lại toang, đúng không? Vậy thì sau khi mà nhìn cái kết quả giao dịch của em thì anh nghĩ là không phải anh mà rất nhiều người cảm thấy rất là bất ngờ và cũng rất là thán phục với kết quả đấy. Thì trong toàn bộ quá trình ấy của em, nó chỉ dưới 20 ngày thôi, với quá trình rất là nhanh, đúng không? Thì trong 20 ngày đấy thì cái entry nào mà làm em nhớ nhất, cái entry mà giúp em có thể gồng lệnh được nhiều nhất đi? Ok. Thế chắc là chúng ta sẽ xem thử qua cái lịch sử giao dịch ở trên MT4 đi cho nó dễ. Thì đây mọi người có thể nhìn thấy cái lịch sử giao dịch ở trên MT4 của mình. Thì cái lệnh mà mình gồng được dài nhất ở trong này thì chúng ta có thể thấy ở đây. Ở đây em gồng 2 cái lệnh, đây là 2 cái lệnh mà em vào khác điểm vào một chút thôi. Đấy, tuy nhiên thì tổng lót của em là khoảng tầm 8 lót, và đây chính là cái lệnh đã khiến cho em pass luôn. Đấy, pass luôn cái vòng 2 này. Thì tổng lệnh em gồng được là từ khoảng 4, đây giá vào là từ khoảng 4648 và TP được là 53.5. Thì em nhớ rằng là hôm đấy vàng còn lên khá là cao nữa cơ, lên khoảng tầm 60 cơ. Tuy nhiên thì em TP cho nó đủ cái mức lợi nhuận để có thể là vượt qua cái vòng 2 thôi, chứ em cũng không để rủi ro hơn. Khi mà mình gồng những cái TP dài hơn cũng chẳng để làm gì cả. Và không biết là anh có ngạc nhiên với cái kết quả này của em không, nhưng mà anh còn nhớ là cái hệ thống ngày xưa em và anh cùng nhau phát triển ấy, thì em cũng đã có những cái nâng cấp hơn so với ngày trước ấy. Thì toàn bộ những cái mà em giao dịch ở trong cái tài khoản vòng 2 này, vòng 1 luôn này, thì đều sử dụng cái hệ thống đấy. Thì chắc là anh em mình sẽ có thể chia sẻ thêm cho các bạn khi mà đến cái vòng làm việc của em, thì em sẽ chia sẻ thêm cho các bạn có thể là những cái lệnh mà em đã gồng được dài này, cộng thêm là cái hệ thống đấy nó chạy kiểu gì để em có thể có những cái lệnh rất là tốt để có thể pass được 2 vòng của quỹ FPMO. Nhắc đến đây một chút thì khi mà Sơn cũng bảo là có cái hệ thống ấy, tức là hồi xưa trước đây thì mình với Sơn cũng ngồi với nhau và phát triển rất là nhiều cái hệ thống,
Và tại sao bọn mình phải quan trọng là mình phải đặt nặng cái vấn đề đấy, bởi vì mình biết là con người là cái động vật rất là có cảm xúc, đúng không? Và cái hệ thống nó sẽ là một cái giúp cho chúng ta thoát khỏi những cảm xúc FOMO, cảm xúc mệt mỏi, cảm xúc nói chung rất nhiều cảm xúc mà khi mà đưa vào hệ thống lại giúp cho nó qua được cái đấy. Thì đến thời điểm hiện tại thì bọn mình đã có nhiều cái hệ thống nó khác nhau để chạy độc lập và chạy nó đồng thời và song song với nhau. Tuy nhiên nhưng mà cái điều mà Sơn vừa nói là mình hơi ngạc nhiên, bởi vì anh em chơi nhau rất là nhiều rồi nhưng mà em bí mật ở trong khoản nâng cấp đấy mà không có nói cho anh biết. Thì để lát nữa đi, thì sau cái buổi này thì mình sẽ về cái phòng làm việc của Sơn. Để lát nữa chúng ta sẽ cùng xem cái hệ thống như thế nào. Để xem cái đứa con của anh đẻ ra thì bây giờ em nâng cấp lên nó thành version mấy, được không? Vậy thì bây giờ chúng ta nói câu chuyện về thắng nhiều quá rồi. Nhưng mà em bảo là có những cái ngày em cũng thua, nhất là ngày hôm thứ hai đi, em thua rất là nhiều. Thì ở cái vòng 1 anh nhớ là em bị thua nhiều nhất là 6%. 6% là con số rất là lớn, tức là âm đến 50% cái chặng đường ấy rồi. Thì thứ nhất là về tâm lý đi, làm nào em gỡ qua được cái tâm lý trong đoạn đấy. Và thứ hai là về những cái entry về sau, làm nào để mình cover lại cái phần lỗ của cái lần trước. Vì anh nghĩ là âm đến 6% là khá nhiều người cũng nản đấy, là nhiều người có thể là cũng nghĩ đấy. Thứ nhất là anh nghĩ là một là bỏ cuộc, hai nữa bắt đầu đánh kiểu gấp thép rồi không quản lý được lại thành âm 8, âm 9, âm 10, thậm chí là âm 12% là thua là cái chắc, đúng không? Như em nói với anh vừa xong chia sẻ ấy, thì em giao dịch theo một hệ thống. Có nghĩa là mình bắt buộc mình phải bỏ qua cái tâm lý giao dịch, bởi vì thực tế các cái hệ thống ở trên thế giới này em nghĩ rằng là có rất là nhiều bên họ đã phát triển hệ thống rồi, chứ không phải chỉ đến bây giờ. Và ở Việt Nam mình chúng ta vẫn còn rất là nghiệp dư thôi, chưa hẳn chuyên nghiệp như bên nước ngoài. Thì cái việc mà em bị âm phần trăm tài khoản lớn như vậy ấy, thì thực tế là em giao dịch toàn bộ theo hệ thống. Và cái ngày hôm em vẫn nhớ rõ như in, cái ngày hôm đấy ấy, thì là em vào 3 lệnh liên tiếp, 3 lệnh liên tiếp, và cũng có một chút tâm lý cay cú của em, và em có lưng thêm một cái số nốt lớn hơn bình thường mà em giao dịch, mà em đặt ra lúc ban đầu khi mà giao dịch với hệ thống ấy. Thì nó 3 lệnh liên tiếp thua. Đầu tiên là em nhớ là em đánh khoảng độ tầm 5 lót thôi, sau đấy thua lệnh thứ hai em đánh khoảng tầm 7 lót, 7-10 lót gì đấy, và lệnh thứ ba là em đánh khoảng tầm 12 lót. Đấy thì nó khiến cho cái tài khoản sụt giảm về mức khoảng còn 188.000 thì phải, âm khoảng 6,6%. Thì thực sự là cũng hoang mang lắm, cũng rất là hoang mang, bởi vì ngay cái này lần đầu tiên mình giao dịch mà đã bị âm rồi. Thì thực tế là em nghĩ rằng nếu mà có rất là nhiều người mà không có kinh nghiệm, cũng không có kỹ năng tốt ấy, thì chắc chắn chúng ta sẽ rất là cảm thấy rất là mông lung luôn, bảo chơi âm luôn 6% này thì làm sao giao dịch được. Nhưng đây cũng là một cái kinh nghiệm của em, cũng như cái lời khuyên của em dành cho mọi người, đó là hãy tin tưởng vào hệ thống mình đang triển khai. Em tiếp tục tin tưởng vào hệ thống đấy, tiếp tục đặt niềm tin vào nó và tiếp tục giữ vững cái kỷ luật. Em nhận ra rằng là mình đã hơi bị tâm lý một tí rồi, thì mình tiếp tục là giữ vững số lot này, giữ vững cái kỷ luật này. Thì sau đấy 1-2 ngày thì bắt đầu cái kết quả giao dịch nó tốt lên, hệ thống chạy nó ổn hơn, và những cái lệnh tiếp theo nó TP dần, và nó khiến cho cái tài khoản của em nó về cái mức ban đầu là 200.000. Thực sự là cái hôm mà về được 200.000 đấy cũng rất là cảm thấy cũng rất là cảm xúc luôn. Nhưng mà sau đấy thì dần vẫn giữ vững, có những hôm thua hôm thắng, cứ lên xuống rồi dần, và có những lệnh mình gồng được rất là xa. Em nhớ là có những cái hôm em gồng được khoảng tầm 17 giá gì đấy, sau đấy thì dần là cái tài khoản dương dần lên. Đấy, cũng như lúc nó sụt giảm lại nhưng mà nó dương dần và cuối cùng là đạt đủ 10%. Đấy, và đã qua được vòng 1. Nói chung là hành trình rất là nhiều kỷ niệm và rất là nhiều cảm xúc, đúng không? Vậy thì cái góp mặt chính là cái phương pháp đánh của em và cái hệ thống của em. Đấy là cái mà anh nghĩ là các bạn đến bây giờ các bạn tò mò, và anh cũng tò mò là xem nó có cái gì mới và có cái gì nâng cấp. Thì hay là bây giờ mình sẽ về chỗ làm việc của em đi, và mình sẽ cùng xem. Thì đây thì mình đã bảo với Sơn rồi là sẽ mời chúng ta về chỗ phòng làm việc của Sơn để xem là thứ nhất là cái hệ thống và cái phương pháp đánh nó như thế nào, là cái chúng ta rất là quan tâm, đúng không? Cái thứ hai nữa là bây giờ các bạn có tò mò một cái trader mà được cái cấp cái quỹ 8 tỷ cái phòng làm việc trông nó như thế nào? Bây giờ các bạn sẽ cùng mình về xem nhé. You told me you believe in something and you said you're done pretending that fate is patient. Go run away, get it out of your system. Come back when you're older. Xin chào các bạn, ở trong cái phần trước thì mình ở nhà và mình nói chuyện với Sơn về cái hệ thống giao dịch và về cái cách để chúng ta pass qua được cái quỹ đấy. Nhưng mà nó chưa chi tiết lắm, thì ở trong cái phần này mình đã đến nhà Sơn và chúng ta sẽ cùng xem là cái hệ thống máy móc và cái cách thức bạn đi giao dịch như thế nào, được không? Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Chào Sơn. Chào anh. Thì hôm nay có thời gian đến chơi với phòng làm việc của em thì rất là mong mình sẽ nói câu chuyện mà lúc nãy mình chưa nói.
Đấy là mình có cái hệ thống giao dịch như thế nào và cái cách mà mình copy như thế nào, thì em thể chia sẻ với mọi người được không? Anh có thể nhìn thấy ở trên màn hình của em ở đây thì em chia ra, em chỉ có 2 màn hình thôi, hai màn hình chính thôi và thêm một laptop ở dưới nữa. Và ở bên tay phải của em thì em có chia ra làm hai khung thời gian, một khung thời gian ở khoảng độ 1 phút và một khung thời gian ở 5 phút để theo dõi các khung nhỏ. Và ở bên tay trái của em là theo dõi về lịch kinh tế và các khung lớn, cũng như là dự đoán được các cái trend lớn của vàng tăng hay là giảm. Thì em sẽ nói về bên tay trái trước nhé. Thì ở bên này thì em có theo dõi thêm các cái lịch kinh tế nữa và phân tích tin, một vài các cái tin tức nữa, theo dõi giờ giấc giao dịch, các cái khung thời gian giao dịch này, rồi các cái phiên giao dịch, các cái thông tin quan trọng trong ngày để có thể lưu ý khi giao dịch. Thì ở cái khung lớn này thì em theo dõi 2 khung chính là khung H4 và khung H1. Thì ở khung H4 này thì mọi người có thể thấy cái hệ thống của em vẫn báo những cái điểm buy sell. Đấy, những cái điểm buy sell khá là chính xác. Đây, khá là chính xác trong những 3 cái lần gần nhất mà cái hệ thống báo thì ở đây là đều có xu hướng đảo chiều ở trên các khung lớn. Và nếu như mà vào khung nhỏ hơn là khung H1 thì mọi người có thể nhìn thấy là hệ thống cũng báo khá là nhiều điểm buy sell. Và ở nhìn đây anh có thể nhìn thấy là 4 kèo gần nhất đây, ở đây thì đều là có những tín hiệu thành công. Đấy, hệ thống thành công. Tuy nhiên thì nếu mà để mà canh được tất cả các cái khung lớn là H1 và H4 như thế này ấy, thì khá là mất thời gian và thời gian nó rất là dài luôn. Anh thử nhìn là trong 4 cái điểm gần nhất mà lệnh báo này ở trên hệ thống báo ấy, thì nếu như mà anh căn ra đây được ấy, thì anh có thể nhìn thấy là nó mất khoảng là 27 ngày cơ. Tận trong 1 tháng thì chúng ta mới có 4 lần giao dịch với H1 nhá. Chứ kể H4 thì chắc là thời gian còn dài hơn. Quay sang bên tay phải một chút thì anh có thể nhìn thấy ở bên này thì khá là nhiều điểm giao dịch. Và em có thể lấy ví dụ trong những cái lần giao dịch gần nhất nhé. Ví dụ như là ở thời điểm hiện tại là thì vàng đang ở mức là 1959 đi. Và ngày hôm nay là ngày 31 tháng 5. Thì lùi lại một chút nhá. Ngày hôm nay là ngày 31 và vàng đang ở mức là 1959. Thì lùi lại một chút ở những cái kèo gần đây nhất này thì anh có nhìn thấy là ngày hôm qua, tính như ngày hôm qua đi, ngày 30 tháng 5. Đấy thì ở đây nó có 4 kèo. Anh có thể nhìn thấy là 5 kèo. Đây nhá, 2, 4, 5 này. Thì đêm hôm qua này, lúc 9 giờ thì anh có thể nhìn thấy cái kèo này của em. Nếu mà bao theo hệ thống thì ở đây mức TP của mình ở đỉnh cũ nhá. Em TP ở đỉnh cũ là ở mức khoảng tầm 9 giá 9,5 khoảng là 95 pip. Và SL ở đây nó chỉ rơi vào khoảng tầm 1.7 thôi. Có nghĩa là khoảng 17 pip. 17 đến em cũng cho là khoảng 20 pip đi. Đây, ở dưới này của bạn là khoảng 20 pip đi. Thì cái tỷ lệ RR của em là 14. Khá là dài đúng không ạ? Hoặc là cái kèo tiếp tục nhá, cái kèo lúc mà bắt đầu mở phiên Mỹ này, bắt đầu chớm chuẩn bị mở phiên Mỹ này thì anh có thể nhìn thấy đây, báo sell và em SL khoảng tầm 1.5 giá thôi. Và em có thể TB ở cái đỉnh đáy cũ bên này nhá. Em chưa nói đến chuyện bên này mà em nói bên đáy cũ bên này là khoảng tầm 7 giá. Có nghĩa là cái mức TP của em nó tỷ lệ RR của em nó rất là tốt luôn, rất là tốt. Thì cái kèo tiếp theo ấy ở đây này thì mọi người nhìn thấy là mặc dù là chúng ta cứ gọi là nó fail đi. Nếu như ở đây thì em nghĩ rằng chưa hẳn là fail đâu. Nếu như vào ở giá ở đây mà chúng ta SL khoảng tầm 2 giá thì vẫn chưa chạm được. Tuy nhiên thì thôi, chúng ta cứ tính là fail. Bởi vì kèo này thực tế là em cái thời điểm mà đang vào cái giờ mà kiểu mình đang đi tập thể thao ấy thì cái kèo này em cũng không vào đâu, nhưng mà thôi cứ tính là fail đi. Thì ở đây thì anh có thể nhìn thấy cái kèo tiếp theo ở phía dưới này. Đây thì nó khoảng đây thì FL cũng khá là ngắn rồi, khoảng tầm 1.3 này. TP là tận khoảng 3,8 này. Thì cũng là khoảng tầm 1,2 đấy, đúng không? Khá là dài đúng không ạ? Và cái kèo này thì nếu mà ai mà giữ được thì em không biết là ăn bao nhiêu nữa. Nó khoảng 30 giá cho những người mà thích gồng. Đấy thì thực ra cái hệ thống này ấy, em cũng ngày xưa lúc mà em với anh cùng nhau làm ấy thì so với thời điểm hiện tại thì em cũng nâng cấp khá là nhiều rồi. Đấy, tuy nhiên thì cái phần lõi vẫn là phần của hai anh em mình đã từng làm. Đấy thì cái hệ thống này hiện tại thì em cũng đang triển khai để giao dịch ở trên cái kênh Trayline, cái kênh MFS Live này. Đấy thì mọi người có thể là follow theo cái kênh này thì có thể có những em nhận định hàng ngày ấy. Trong một tuần em có thể khoảng 3 đến 4 buổi em nhận định ở trên này. Đấy thì một vài các cái thông tin khác liên quan đến việc là theo dõi các cái sức mạnh của các cái cặp tiền này chẳng hạn này. Thì đây là một vài cái thông tin mà em muốn mọi người nắm được, cũng như là biết được rằng là một ngày của em thì em làm những cái gì, hoặc là em giao dịch như thế nào, và hệ thống em theo dõi thị trường kiểu gì. Thế thì thêm một câu hỏi nữa nhé, tức là những cái gì mình làm được thành cái hệ thống này
ngoài những cái đấy ra thì những cái kiến thức khác em sử dụng để phân tích thì nó có những cái gì nó quá là đặc biệt, hoặc có cái gì nó khác biệt so với những cái mà mọi người đang học, ví dụ về trendline, hỗ trợ kháng cự, rồi mô hình nến, mô hình giá. Em có cái gì nó khác hơn so với mọi người không? Ok. Nền tảng của mình nó vẫn là như thế. Vâng. Thực ra thì nếu như mà mọi người nhìn thấy ở đây này, em sẽ vào những cái khung lớn hơn nhé. Đây, thì mọi người nhìn thấy đây này. Thực tế thì em vẫn đang, anh có thể nhìn thấy cái trendline gần nhất của em vẽ này. Thì ví dụ như ngày hôm qua chẳng hạn nhé, thì thực ra cái trend này em đã follow từ khoảng tầm tháng 5. Có nghĩa là từ khoảng tầm giữa tháng 5 em đã follow cái trend này rồi. Và em dự đoán là vàng nó sẽ giảm dần đều. Thực ra là vì là cái hệ thống của em nó báo sell từ trên đỉnh này, ở những cái vùng đỉnh khá là cao. Vậy mọi người nhìn thấy là nó đã có những cái lúc mà nó lên khoảng tầm 2060, 2070. Thì cái vùng đỉnh này thì chúng ta nhìn quan sát ở trên những cái khung lớn hơn một chút nữa, thì chúng ta có thể nhìn thấy đây là những cái vùng đỉnh mà đã ở trong dài hạn trong quá khứ. Và thực tế là anh có thể nhìn thấy hệ thống của em đều báo này. Hệ thống nó đã báo ở những cái mức đảo chiều ở rất là ở những cái đỉnh rất là cao. Và cái việc của em là em sẽ follow theo cái trend này, cái hệ thống này, theo cái xu hướng giảm của nó, để mình có thể là gì ạ, ví dụ như mọi người đã biết là gì, trong một cái xu hướng giảm này chẳng hạn này, thì những cái nến giảm, nến đỏ nó sẽ nhiều hơn nến xanh. Đương nhiên là mình sẽ có những cái lệnh sell ấy, mình sell nhiều hơn thì mình sẽ ăn được nhiều hơn. Này, cái lệnh mình buy không hẳn là buy cũng không ăn được đâu nhá, nhưng mình sell thì mình sẽ ăn được nhiều hơn. Đấy, thì tương tự ở đây cũng như vậy này. Nếu như mà em tìm kiếm được những cái vùng đảo chiều và những cái xu hướng sắc lọc trên một cái xu hướng giá mới, và nó đang tăng rất là mạnh, và đến một điểm nó đảo chiều ấy, mà em bắt được cái điểm đảo chiều đấy ấy, thì chắc chắn là cái kết quả giao dịch của em nó sẽ rất là tốt nếu như em follow đúng trend. Đấy, thì ngoài cái việc mà em sử dụng các cái trend như các bạn vẽ bình thường này, thì em có thể là sử dụng thêm các cái mô hình giá mà ví dụ như là các cái mô hình tam giác chẳng hạn này. Mọi người có thể nhìn thấy đây có rất là nhiều các cái mô hình tam giác ở đây, mặc dù là em đã xóa đi mất rồi, nhưng mà thực tế là em cũng đã vẽ vào mấy ngày hôm nay đây. Đây chẳng hạn đây chẳng hạn, thì đây là những cái mô hình tam giác em cũng đang sử dụng. Mô hình name, mọi người có thể gọi là mô hình name hoặc mô hình tam giác tùy mọi người. Đấy, đang sử dụng chẳng hạn, thì để mình có thể là mình sẽ, thứ nhất là mình có thể giao dịch ở trong các cái mô hình này, hoặc là thứ hai là mình sẽ chờ nó phá qua các mô hình này và mình sẽ xác định xu hướng tiếp theo của nó là đi theo hướng nào, tăng hay là giảm. Thì nó cũng không phải kiến thức quá là mới đâu, nhưng vấn đề là ai là người áp dụng cái kiến thức đấy tốt hơn thì đấy là người chiến thắng, đúng không? Thế thì còn câu chuyện về copy đi. Nãy em bảo copy là có một cái gì nó rất là phức tạp và rất là lằng nhằng, thì em thể chia sẻ cho mọi người cách mà em copy hai tài khoản với nhau được không? Mọi người có thể tăng tốc trong quá trình mọi người phân tích cũng như đưa ra nhận định. Ok, đây thì mọi người có thể nhìn thấy ở đây là có nhiều bạn biết hoặc là có bạn chưa biết, thì đây là hệ thống máy chủ ảo, anh gọi là VPS. Thì cái hệ thống VPS này em thuê bên ngoài, và để đảm bảo rằng là tài khoản FTMO này không bị vi phạm, thì em sẽ chỉ sử dụng hai tài khoản cùng tên trên một cái hệ thống này thôi, trên một cái VPS này thôi. Và đây em sẽ kéo cái phần này xuống này. Đây, cái phần này xuống thì mọi người có thể nhìn thấy ở đây nó có cái tên này là copy standard và copy receipt đây. Đấy, thì hai cái này là hai cái hệ thống mà nó sẽ đi kèm với nhau. Và đây sẽ là tài khoản nguồn, và đây sẽ là tài khoản copy. Thì cái đầu tiên, ví dụ mọi người nhìn thấy đây là vòng 1, đây là tài khoản vòng 2. Và nếu như mọi người nhìn thấy bên này này, thì mọi người sẽ không nhìn thấy LTP. Đây, em sẽ kéo lên nhé. Thì mọi người sẽ nhìn thấy tài khoản này là không có LTP này. Đó, không có LTP đâu. Cái này lệnh này là em tự setup tay nhé. Thì cái này mọi người sẽ không có LTP. Thì như ở bên này thì sẽ có LTP này. Tức là copy nó copy được entry thôi. Đúng rồi. LTP nó không. Đúng rồi, chính xác. Đây, thì bên này nó sẽ chỉ copy từ tài khoản này sang, thì nó sẽ chỉ copy khi ví dụ như là tài khoản này đặt TP ở 46.5 này, thì tài khoản này nó sẽ tự động dừng ở giá 46.5. Đúng rồi. Đấy, ví dụ như mọi người có thể nhìn thấy đây, em sẽ kéo lên cái đầu tiên là ví dụ như đây, cái lệnh đầu tiên này 0.01 này, đây là lệnh test đầu tiên của em. Khi em copy hai tài khoản em test là 0.013, thì em cắt là 0.35 dương này, đấy 0.41. Lệnh tiếp theo của em đây là âm 815 đô, thì bên này nó cắt âm 815 đô. Đấy, thì anh có thể nhìn thấy là nó copy. Và cái lượng lót mọi người có thể nhìn thấy đây, nó khá là cân bằng nhau. Ví dụ như bên này là 5 lót thì bên này cũng là 5 lót này. Đấy, khá là cân bằng nhau. Thì cái tài khoản copy này nó có một cái điểm rất là hay. Tại sao mà có nhiều người hỏi em rằng là tại sao không dùng hệ thống copy lớn hơn, copy nhiều tài khoản hơn? Thì nó có một cái tồn tại, đó là cái độ trễ. Khi nếu như mà mình copy một cái sử dụng một con bot copy mà nó có cái độ trễ quá lớn ấy, thì nó sẽ gây cái việc là hai tài khoản hai bên mất cân đối nhau.
Có thể là có những cái tài khoản nó bị lỗi, thậm chí mình cắt lệnh bên này rồi nhưng mà bên này chưa cắt lệnh, thì nó sẽ gây ra cái việc là gì ạ? Ví dụ bên này là em, ví dụ như cái lệnh này của em bị BSL khoảng 1.770 đô này, mà bên này nó không cắt nhá, thì có thể là nó sẽ âm mãi luôn, và có thể nó sẽ vi phạm mà khi mà chúng ta nó vi phạm cái điều kiện của FTMO. Đó, cho nên là em sử dụng cái con bot này nó chỉ copy một thôi, nó sẽ đảm bảo được thứ nhất là độ trễ, thứ hai đó là cái lỗi khi mà bot bên này không copy bên này. Đấy thì nhưng mà tức là ví dụ như cái 1770 kia, cái nguồn là 1770, thằng kia là âm 1810 là nó cũng có chênh ít. Đúng, có chênh nhưng mà đúng ạ, rất là ít thôi. Bởi vì cái giai đoạn này ấy là giá nó chạy khá là nhanh. Giá chạy khá là nhanh, cho nên là đây thì mọi người sẽ nhìn thấy là nó lệch khoảng độ 0.13 này. Đấy, bên này là ở 64 này, nhưng mà bên này là lệch 0.13. Và nó chỉ lệch một pip. Đúng rồi, lệch một pip, hơn một pip một chút thôi. Nó đã khiến cho cái tài khoản là cái độ, ví dụ như cái mức lỗ nó đã khác nhau rồi. 1770 thì ở đây là 1810 thì là lỗ khoảng âm lệch cho khoảng 40 đô. Đấy. Tức là khoảng một pip tầm đúng rồi, tầm một pip 5 lót. Đúng rồi, khoảng một pip đấy. Thì mọi người nhìn thấy là đấy, cái việc mà độ trễ của cái bot copy nó khá là quan trọng. Nhưng mà dù gì thì với cái việc mà trễ nó đâu khoảng một pip là anh vẫn nghĩ ở trong cái mức chấp nhận được, bởi vì nó không quá là nhiều nếu mà cho nó chạy hay không. Tức là hai con anh thấy vẫn đánh giá khá là ok đúng không? Vì thực ra trước đây em cũng đã từng sử dụng bot copy khác rồi, nhưng mà vì nó bị lỗi như em vừa nói xong ấy, đó, thứ nhất là độ trễ cao này, thứ hai là nó bị là bên này cắt rồi nhưng bên này vẫn chưa cắt, cho nên là em quyết định dùng con bot này. Mặc dù là copy một thôi nhưng nó sẽ đảm bảo cho chúng ta những cái điều kia không xảy ra. Tức là mình cũng phải thử rất nhiều cái rồi đúng rồi, mình chọn lọc để chính xác cái cuối cùng như thế này. Chính xác. Ngoài ra thì với cái này thì mình có cái gì mình cần lưu ý nữa không? Tức là nó có cơ chế, tức là nó ví dụ nó copy theo phần trăm hay là copy theo tỷ lệ hay là gì không? Cái con bot copy này thì nó hoàn toàn có thể setup theo tỷ lệ được. Ví dụ như em đang để tỷ lệ đây là 1:1 chẳng hạn, thì mọi người có thể nhìn thấy ở đây thì tỷ lệ của em đang là 1. Ở đây nó đang báo là 1 đây, 1 luôn. Ví dụ 100% luôn. Thì mình có thể setup về 50% hoặc là 10% tùy. 50% tức là ví dụ cái thằng gốc là nó là một lót thì kia là 0.5. Đúng rồi, chính xác. Đấy thì hoàn toàn có thể setup được và đảm bảo cái độ trễ nó gần như là bằng 0. Nó cũng khá là linh hoạt đấy, đúng không? Cái này không khó đâu đúng không? Nó chỉ là một cái con e bình thường thôi đúng không? Cái này thì nó cũng sẽ phải điều chỉnh theo một vài cái update của em. Ví dụ như em cảm thấy thị trường mà đợt này nó đang có biến động quá mạnh ấy, thì em sẽ điều chỉnh lại những cái thông số khác. Còn thực ra thì em cũng đang triển khai thêm một cái con bot mà nó sẽ báo lệnh về một kênh Telegram theo hệ thống mà em đang chạy này. Thì có thể là sau này em sẽ public có thể sau này em sẽ đưa ra bên ngoài cho các bạn tham khảo cùng. Nhưng mà ở thời điểm hiện tại thì em vẫn đang gọi là tập trung vào phát triển thôi. Thì nó cũng chưa thể ra ngay được. Thì sắp tới nếu mà các bạn mà muốn follow theo, muốn theo dõi thì các bạn nhớ có thể đăng ký cái kênh này của em. Thì có gì em sẽ update ở trên này. Rồi thì cái con bot này là con rất là hay mà rất là, anh nghĩ là rất là thú vị mà có thể là nhiều người sẽ phải hỏi em. Vậy thì đấy, như Sơn đã bảo là nếu các bạn muốn thử hoặc là các bạn muốn tìm hiểu về con bot copy này hoặc những vấn đề về thi quỹ, nhất là với FTMO, thì mọi người có thể liên hệ với contact và xem Sơn ở trên YouTube, và mọi người chỉ nhắn cho Sơn trên đấy thì Sơn sẽ trả lời và liên hệ với các bạn. Vậy thì như vừa xong thì Sơn đã chia sẻ với chúng ta cái hệ thống mà bạn đang sử dụng và cái cách để copy, mình thấy khá là hay và cũng tốt đấy chứ, đúng không? Và nếu các bạn muốn hỏi về cái hệ thống đấy hoặc hỏi về cái thi FTMO mẹo rồi cách thức đánh gì đấy, thì các bạn thể liên hệ với Sơn theo cái địa chỉ mà mình để ở dưới phần mô tả, hoặc cái kênh YouTube của Sơn thì mọi người có thể liên hệ và tìm hiểu với Sơn ở đó. Vậy có mấy câu hỏi cuối cùng mình vẫn muốn hỏi Sơn, đấy chính là đối với những cái bạn mới thì em có lời khuyên gì dành cho các bạn về việc là thi quỹ, rồi về việc là phân tích cũng như là tìm hiểu về kỹ thuật, khi mà các bạn đang có quá nhiều cái thông tin nó bị rối và nó bị nhiễu, thì em có lời khuyên gì cho các bạn? Vâng, thì em cũng có một vài cái lời khuyên sau đây. Thứ nhất là các bạn hãy cố gắng tìm được một phương pháp giao dịch phù hợp với bản thân và hãy cố gắng theo đuổi nó. Mình đã gặp rất nhiều trường hợp là các bạn cứ liên tục thay đổi phương pháp và cuối cùng là các bạn không dành một phương pháp nào cả. Thì theo mình thì cái việc đấy là không nên. Các bạn có thể nhớ lại được cái buổi mình nói chuyện với anh Minh ấy, mặc dù cái tỷ lệ thắng của mình không quá cao, nó chỉ khoảng tầm 50% hoặc là hơn 50% một chút thôi. Thậm chí là ở vòng 1 mình còn có tỷ lệ thắng khoảng tầm 48% thôi. Tuy nhiên thì mình vẫn có thể vượt qua được hai vòng 1 và vòng 2 của FTMO. Cái thứ hai đó là chúng ta nên duy trì một kỷ luật. Cái kỷ luật rất khá là quan trọng. Mình nghĩ rằng là kỷ luật thì chúng ta phải rèn luyện hàng ngày và liên tục trong quãng thời gian chúng ta giao dịch, chúng ta làm việc. Bản thân mình thì mình cũng trải qua một cái quá trình rất là dài và cũng mất rất là nhiều thời gian để có thể rèn luyện một cái kỷ luật tốt như vậy. Và cuối cùng đó là cái tâm lý giao dịch.
Rồi, đương nhiên rồi, tâm lý giao dịch rồi. Các bạn hãy cố gắng hình thành một cái phương pháp này, rồi một cái kỷ luật tốt thì các bạn sẽ có một cái tâm lý giao dịch tốt. Ví dụ như là mình có những cái lúc mình tài khoản mình âm khoảng độ 6-7%. Tuy nhiên thì mình vẫn có thể lật lại được và có thể đỗ qua được các vòng 1 và vòng 2 của FTMO. Thì đấy là một vài cái lời khuyên mà em dành cho các bạn khi mà chúng ta mới tham gia vào thế quỹ. Thì rất là cảm ơn Sơn vì cái buổi nói chuyện và cái buổi phỏng vấn ngày hôm nay có quá là nhiều cái điều chúng ta biết được về kỹ thuật, về những cái mẹo, về những cái công thức, những cái con bot, quá nhiều điều. Vậy thì đây là một trong những cái mà mình muốn chia sẻ với mọi người. Có những cái điều các bạn làm được thì mình hy vọng là với những câu chuyện này, chia sẻ kinh nghiệm, chia sẻ kiến thức sẽ lan tỏa những cái điều này đến với nhiều người hơn. Và một lần nữa thì cảm ơn mọi người luôn dành thời gian để theo dõi video của Em Invest và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Xin chào.